Vào năm 2017, tại một buổi đấu giá, một chiếc đồng hồ của vua Bảo Đại được bán với giá hơn 5 triệu đô, trở thành đồng hồ Rolex đắt nhất từng được bán đấu giá vào thời điểm đó. Và đó là một chiếc đồng hồ từ Thụy Sĩ. Nó đắt vì từng thuộc cựu hoàng Việt Nam và nó đắt bởi vì nó được làm bởi những nghệ nhân Thụy Sĩ. Vì sao Thụy Sĩ lại nổi tiếng với đồng hồ? Nếu bạn từng nghe đến những cái tên như là Rolex, Patek Philippe hay là Omega, chắc hẳn bạn cũng tò mò. Điều gì khiến Thụy Sĩ trở thành thánh địa của ngành đồng hồ? Và tại sao những chiếc đồng hồ từ đất nước nhỏ bé này lại có sức hút đến khó cưỡng như vậy? Với một người đàn ông thành đạt, trên tay một chiếc đồng hồ Thụy Sĩ thì tuyệt vời. Hành trình lịch sử của nghề đồng hồ Thụy Sĩ bắt đầu từ đâu và có những bí mật gì đằng sau nó? Quan trọng hơn, tại sao những quốc gia khác dù cố gắng thế nào cũng khó lòng bắt kịp được đồng hồ Thụy Sĩ? Nói đến Thụy Sĩ, người ta nghĩ ngay đến đồng hồ, giống như nhắc đến Việt Nam là nghĩ ngay đến phở hay là bánh mì. Nhưng tại sao Thụy Sĩ lại có được danh tiếng này? Đó không phải là câu chuyện ngẫu nhiên. Trước hết phải kể đến truyền thống lâu đời của họ. Thụy Sĩ bắt đầu làm đồng hồ từ tận thế kỷ 16, cách đây hơn 500 năm, khi những người thợ kim hoàn ở thành phố Geneva, thành phố nổi tiếng với những hiệp định, bắt tay và chế tác những cỗ máy thời gian đầu tiên. Lúc đó thì đồng hồ không chỉ là công cụ để xem giờ, mà còn là biểu tượng của sự giàu có, quyền lực và sự tinh tế. Mỗi chiếc đồng hồ được làm hoàn toàn thủ công bằng tay, với từng chi tiết nhỏ xíu được chăm chút tỉ mỉ, như một tác phẩm nghệ thuật thực sự. Chính sự tỉ mỉ này đã đặt nền móng cho danh tiếng của Thụy Sĩ và khiến cả châu Âu thời bấy giờ phải ngưỡng mộ. Tiếp theo, điều làm đồng hồ Thụy Sĩ khác biệt đó là độ chính xác và chất lượng vượt trội. Bạn có bao giờ nghe đến cụm từ Swiss made? Đó không chỉ là một cái nhãn mà là lời cam kết về chất lượng của đồng hồ Thụy Sĩ. Để được gọi là Swiss made, một chiếc đồng hồ phải được lắp ráp, kiểm tra và có ít nhất là 60% giá trị sản xuất tại Thụy Sĩ. Họ còn có một tổ chức riêng chuyên kiểm tra độ chính xác của đồng hồ. Một chiếc đồng hồ đạt tiêu chuẩn của tổ chức này phải chạy chính xác đến từng giây dù trong những điều kiện khắc nghiệt nhất như nhiệt độ thay đổi hay khi bị rung lắc. Chính sự khắt khe này đã giúp đồng hồ Thụy Sĩ trở thành biểu tượng của sự hoàn hảo, không chỉ đẹp mà còn đáng tin cậy. Cuối cùng thì không thể không nhắc đến sức mạnh của những thương hiệu, những cái tên như là Rolex, Patek Philippe hay là Omega không chỉ bán đồng hồ mà còn bán cả một phong cách sống, một câu chuyện văn hóa. Khi bạn đeo một chiếc Rolex ở trên tay, không chỉ xem giờ mà đó là đẳng cấp, đó là thành công, đó là kiêu hãnh. Thụy Sĩ đã xây dựng được hình ảnh rằng đồng hồ Thụy Sĩ không chỉ là đồng hồ mà là di sản, là nghệ thuật, là tiền, là thứ mà bất kỳ ai yêu thời trang hay công nghệ đồng hồ đều khao khát sở hữu. Chính sự kết hợp giữa truyền thống, chất lượng và thương hiệu đã giúp đồng hồ Thụy Sĩ trở thành ông hoàng không thể thay thế ở trong ngành đồng hồ. Và tại sao người Thụy Sĩ lại giỏi đến vậy? Thì một lần nữa chúng ta lại phải lật dở từng trang lịch sử của ngành đồng hồ. Câu chuyện này không chỉ nói về kỹ thuật mà về con người. Thế kỷ 16 tại thành phố Geneva, nơi mọi thứ khởi nguồn. Vào thời điểm đó, châu Âu đang trải qua một giai đoạn biến động lớn gọi là cải cách Tin lành. Và trong cuộc cải cách này thì có những điều rất thú vị. Trong đó có một quy định gây sốc cấm người dân đeo trang sức để tránh sự phô trương và phù phiếm. Nghe thì có vẻ chẳng liên quan gì đến đồng hồ, nhưng quy định này đã thay đổi tất cả. Những người thợ kim hoàn ở Geneva vốn là bậc thầy trong việc chế tác vàng bạc và đá quý, bỗng dưng không còn được làm trang sức nữa. Vậy họ làm gì? Họ chuyển sang làm đồng hồ, nó hữu ích, tinh xảo và không bị coi là phô trương thái quá. Những chiếc đồng hồ đầu tiên của Geneva cũng được đeo như trang sức và nhanh chóng trở thành món đồ yêu thích của giới quý tộc châu Âu, một cách lách luật của những nghệ nhân Geneva. Cùng thời điểm đó, một làn sóng nhập cư đặc biệt đã đến Thụy Sĩ. Họ là những người thợ thủ công tài hoa từ nước Pháp, chạy trốn khỏi cuộc đàn áp tôn giáo ở quê nhà. Những người này mang theo kỹ năng chế tác đồng hồ tuyệt vời, kết hợp với sự khéo léo của người Thụy Sĩ, tạo ra một cuộc cách mạng. Họ làm ra những chiếc đồng hồ ngày càng nhỏ, ngày càng chính xác, với những chi tiết phức tạp mà không nơi nào ở châu Âu thời bấy giờ có thể sánh bằng. Geneva đã trở thành trung tâm của nghề đồng hồ, với hàng trăm xưởng nhỏ mọc lên và danh tiếng của họ đã lan rộng khắp thế giới. Sang thế kỷ thứ 17 và thế kỷ thứ 18, ngành đồng hồ Thụy Sĩ bước vào một giai đoạn vàng son. Đồng hồ bỏ túi trở thành mốt ở châu Âu. Bạn xem phim có thể sẽ bắt gặp những cảnh này. Những người thợ Thụy Sĩ không ngừng cải tiến, phát minh ra những cơ chế quan trọng như là bánh xe cân bằng và lò xao tóc, giúp đồng hồ chạy mượt mà và chính xác hơn rất nhiều. Họ biến những ngôi nhà nhỏ trở thành những xưởng chế tác rất tỉ mỉ, lắp ráp từng chi tiết dưới ánh đèn dầu. Chính sự chăm chỉ và sáng tạo này đã giúp Thụy Sĩ sản xuất hàng ngàn chiếc đồng hồ chất lượng cao, cung cấp cho cả châu Âu. Thế kỷ 19, ngành đồng hồ Thụy Sĩ bước sang một giai đoạn mới, gọi là công nghiệp hóa. Thay vì chỉ làm thủ công, họ bắt đầu sử dụng máy móc để sản xuất hàng loạt những bộ phận đồng hồ.
Điều này giúp giảm giá và đồng hồ Thụy Sĩ không chỉ dành cho vua chúa quý tộc mà còn đến được với tầng lớp trung lưu, những người bắt đầu có tiền. Đây cũng là thời kỳ ra đời của những thương hiệu huyền thoại mà chúng ta biết ngày nay. Patek Philippe được thành lập vào năm 1839, chuyên làm đồng hồ cho hoàng gia và giới thượng lưu. Longines ra đời vào năm 1832, Omega vào năm 1848. Những thương hiệu này không chỉ tạo ra đồng hồ mà còn đặt nền móng cho một ngành công nghiệp hiện đại với sự kết hợp giữa nghệ thuật thủ công và công nghệ tiên tiến. Nhưng không phải lúc nào Thụy Sĩ cũng thuận buồm xuôi gió. Đến những năm 1970, họ đối mặt với một cuộc khủng hoảng lớn được gọi là khủng hoảng Thạch Anh. Khi đó, Nhật Bản dẫn đầu là Seiko giới thiệu đồng hồ Thạch Anh, loại đồng hồ chạy bằng pin, rẻ hơn, chính xác hơn nhiều so với đồng hồ cơ khí truyền thống. Ngành đồng hồ Thụy Sĩ rơi vào cảnh lao đao, hàng trăm công ty phá sản, hàng ngàn thợ đồng hồ đã mất việc. Nhưng người Thụy Sĩ không chịu khuất phục. Họ đáp trả bằng cách tạo ra Edgeworth, một thương hiệu đồng hồ Thạch Anh giá rẻ, cũng rất là đẹp và thời trang. Nó không chỉ cứu ngành đồng hồ Thụy Sĩ mà còn biến đồng hồ trở thành món phụ kiện thời trang phổ biến trên toàn thế giới. Đồng thời, các thương hiệu cao cấp như là Rolex hay là Patek Philippe tập trung vào phân khúc đồng hồ cơ khí xa xỉ, biến chúng trở thành biểu tượng của sự sang trọng và đẳng cấp. Ngày nay, Thụy Sĩ vẫn bá chủ trong ngành đồng hồ. Họ sản xuất khoảng 30 triệu chiếc đồng hồ mỗi năm, chiếm hơn một nửa giá trị thị trường đồng hồ toàn cầu, dù chỉ chiếm 2% về số lượng. Như thế có nghĩa là đồng hồ Thụy Sĩ rất đắt. Một chiếc đồng hồ Thụy Sĩ trung bình có giá gấp hàng chục lần so với đồng hồ từ những nước khác. Điều này cho thấy sức mạnh của thương hiệu đồng hồ Thụy Sĩ, nó bền, đẹp, chất lượng, uy tín và sang trọng. Bây giờ hãy cùng khám phá một vài sự thật thú vị về ngành đồng hồ Thụy Sĩ. Bạn có biết chiếc đồng hồ đắt giá nhất thế giới là bao nhiêu không? Đó là chiếc Patek Philippe được bán đấu giá vào năm 2019 với mức giá không tưởng 31 triệu đô. Chiếc đồng hồ này không chỉ đẹp mà còn phức tạp đến khó tin, với hơn 20 chức năng, lịch vạn niên, báo thức, hiển thị múi giờ. Nó không chỉ là một chiếc đồng hồ mà là một kiệt tác kỹ thuật, minh chứng cho tài năng vượt trội của những người thợ Thụy Sĩ. Một sự thật nữa khiến chúng ta vô cùng ấn tượng là vào năm 2020, nghệ thuật chế tác đồng hồ Thụy Sĩ đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại. Điều này có nghĩa là nghề đồng hồ không chỉ là một ngành công nghiệp mà là một phần không thể tách rời của văn hóa Thụy Sĩ. Một điều thú vị nữa là đồng hồ Thụy Sĩ không bao giờ lỗi mốt. Một chiếc đồng hồ tốt có thể hoạt động hàng trăm năm nếu được bảo dưỡng đúng cách. Thậm chí có những chiếc đồng hồ từ thế kỷ 19 vẫn chạy tốt cho đến tận ngày nay. Nhiều gia đình ở châu Âu còn có truyền thống đồng hồ và họ truyền đồng hồ từ đời này sang đời khác như một món gia bảo, từ ông nội truyền cho cha, rồi từ cha truyền cho con. Cuối cùng, để trở thành một thợ đồng hồ ở Thụy Sĩ thì rất khó. Để làm ra một chiếc đồng hồ cao cấp, một người thợ phải mất ít nhất từ 4 đến 5 năm học nghề. Và nếu muốn làm những chiếc đồng hồ phức tạp như có lịch vạn niên hay là những chức năng khác, có thể mất đến 10 năm để thành thạo. Những người thợ này không chỉ là những kỹ thuật viên mà còn là nghệ sĩ, nhà thiết kế và cả nhà khoa học. Họ làm việc với những chi tiết rất nhỏ, nhỏ hơn cả đầu kim dưới kính lúp, với sự tập trung và kiên nhẫn mà không phải ai cũng có được. Bây giờ mới đến câu hỏi lớn nhất. Nếu đồng hồ Thụy Sĩ tốt như vậy, đỉnh như vậy, tại sao những nước khác không thể bắt chước? Rõ ràng là với công nghệ hiện đại chẳng phải là mọi thứ đều có thể sao chép được hay sao? Nhưng sự thật là dù Nhật, dù Đức, dù Trung có cố gắng như thế nào, họ vẫn khó lòng vượt qua được Thụy Sĩ. Lý do nằm ở đâu? Trước hết phải nói đến truyền thống và bí quyết. Ngành gì cũng phải có bí quyết. Nghề đồng hồ Thụy Sĩ không chỉ là kỹ thuật mà còn là một câu chuyện, một hệ sinh thái được xây dựng qua hơn 500 năm. Những bí quyết như là cách đánh bóng một chi tiết nhỏ, cách điều chỉnh lò xo để đồng hồ chạy chính xác hay thiết kế một mặt số đẹp, dễ đọc. Những thứ này không được ghi trong sách vở mà được truyền từ đời nọ sang đời kia. Thứ hai là Thụy Sĩ có một hệ thống đào tạo thợ đồng hồ rất khắt khe như đã nói. Thứ ba là nhãn hiệu Swissmade là một tài sản vô giá. Nó không chỉ là một cái tên mà là biểu tượng của chất lượng uy tín. Thụy Sĩ đã mất hàng thế kỷ để xây dựng danh tiếng của mình. Những nước như là Nhật Bản, Đức, Nga hay là thậm chí bây giờ là Trung Quốc cũng làm đồng hồ rất tốt. Nhưng họ khó có thể tạo ra hào quang như Thụy Sĩ vì đó là thứ không thể xây dựng trong ngày 1 ngày 2. Và cuối cùng đó là tâm lý của người tiêu dùng. Khi bạn bỏ ra hàng chục ngàn đô để mua một chiếc Rolex chẳng hạn, bạn không chỉ mua một chiếc đồng hồ, mua độc quyền, mua sự sang trọng, mua thương hiệu, mua câu chuyện lịch sử. Những thương hiệu Thụy Sĩ đã khéo léo biến đồng hồ của họ trở thành biểu tượng của thành công và đẳng cấp. Thế nên, dù các nước khác có thể làm đồng hồ tốt đến đâu, họ cũng khó tạo ra được cảm giác xa xỉ và khác biệt như Thụy Sĩ, vì đó là thứ thuộc về văn hóa và tâm lý, không chỉ là kỹ thuật. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn đã từng đeo đồng hồ Thụy Sĩ hay chưa? Và bạn nghĩ sao về những chiếc đồng hồ này? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.